Chào mừng mọi người đã đến với bài phân tích tài liệu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ đi thẳng vào một trong những bí ẩn y khoa thú vị nhất của nhân loại, quá trình lão hóa. Mọi người thường mặc định lão hóa là một đường thẳng tắp, kiểu như một chiếc đồng hồ đếm ngược không thể đảo ngược từ lúc sinh ra cho đến khi già yếu, đúng không? Nhưng nếu những tài liệu khoa học mới nhất lại chứng minh một điều hoàn toàn ngược lại thì sao? Hãy chuẩn bị tinh thần để lật lại cách chúng ta nhìn nhận về thời gian và sự sống qua lăng kính y học hiện đại nhé. Lấy con số 65 làm ví dụ. Nhắc tới 65, chúng ta hay nghĩ ngay đến tuổi nghỉ hưu, đến tuổi già và đến những nếp nhăn. Đây chính xác là tuổi theo thời gian, hay nói trắng ra là tuổi trên giấy tờ. Nhưng trên thực tế sinh học, con số này thực chất đại diện cho điều gì? Liệu nó có phản ánh đúng tình trạng sức khỏe thật sự của một con người, hay chỉ đơn giản là đếm số vòng quay vô tri của trái đất quanh mặt trời? Để làm rõ hơn, chúng ta hãy thử nhìn vào hai ngã rẽ hoàn toàn trái ngược nhau của cùng độ tuổi 65 này. Thử hình dung nhé, một bên chúng ta có một người 65 tuổi vô cùng năng động, ngày nào cũng chạy bộ, cuối tuần đi leo núi và đầu óc thì cực kỳ sắc sảo minh mẫn. Nhưng ở một góc khác, cũng là một người tròn 65 tuổi, lại phải chật vật với từng bước đi, trí nhớ ngày càng suy giảm và cơ thể lúc nào cũng trong trạng thái gào thét vì mệt mỏi rã rời. Cùng sống trên đời chừng ấy năm, nhưng lại mang đến hai câu chuyện thể chất hoàn toàn khác biệt. Tại sao lại thế? Có phải thời gian đang chơi một trò đùa tàn nhẫn, hay sâu bên dưới làn da kia, cơ thể đang vận hành theo một cỗ máy tinh vi hơn rất nhiều? Và đây chính là lúc khái niệm tuổi sinh học bước ra ánh sáng. Điểm mấu chốt ở đây là tuổi tác ghi trên giấy khai sinh thực ra không hề phản chiếu chính xác sức khỏe của mọi người. Cơ thể chúng ta kể một câu chuyện phức tạp và mang tính cá nhân hơn rất nhiều. Tuổi sinh học, hiểu một cách đơn giản, là thước đo tình trạng thực tế của các tế bào, các mô và cơ quan bên trong cơ thể. Cuốn lịch treo tường chỉ đếm ngày đám, còn cơ thể chúng ta, nó đếm những hao mòn thực tế. Đến đây thì mọi thứ bắt đầu trở nên thực sự chấn động. Các nghiên cứu hiện đại đã chỉ ra một sự thật khó tin. Các bộ phận khác nhau trong cùng một cơ thể không hề già đi cùng một lúc. Hoàn toàn có chuyện một người sở hữu trái tim khỏe mạnh tràn đầy sức sống của tuổi 40, nhưng ngay bên cạnh đó, lá phổi của họ lại rệu rã như đã 60 tuổi rồi. Nghĩa là cơ thể không già đi như một khối thống nhất đâu. Nó giống như một cỗ máy với nhiều linh kiện, và mỗi linh kiện lại có một biểu đồ hao mòn hoàn toàn riêng rẽ. Vậy thì cái gì đang âm thầm điều khiển tốc độ hao mòn nó? Hãy cùng đi sâu vào những bí mật ẩn giấu bên trong tế bào. Sâu bên trong thế giới vi mô, các nhà khoa học đã tìm ra những chiếc đồng hồ đếm ngược siêu nhỏ. Câu chuyện bắt đầu từ các telomere. Mọi người cứ tưởng tượng chúng giống như những cái bọc nhựa ở hai đầu dây giày, giúp dây không bị tưa ra ấy. Trong cơ thể, telomere là những chiếc mũ bảo vệ nằm ở đầu nhiễm sắc thể. Mỗi khi tế bào phân chia để tái tạo, chiếc mũ này lại bị bào mòn và ngắn đi một chút. Và khi nó trở nên quá ngắn, cạn kiệt, tế bào sẽ không thể phân chia hiệu quả được nữa. Hậu quả là cơ thể bắt đầu suy yếu. Đây chính là một thước đo vật lý trực tiếp cho thấy sự lão hóa đang diễn ra ở cấp độ tế bào. Tuy nhiên, telomere mới chỉ là một nửa câu chuyện. Nửa còn lại, và cũng là một manh mối cực kỳ quan trọng, chính là các dấu ân epigenetic, hay còn gọi là biểu sinh. Khác với mã DNA nền tảng cố định, epigenetic hoạt động giống như những chiếc công tắc hóa học khổng lồ vậy. Chúng có quyền lực bật hoặc tắt các gen cụ thể mà không làm thay đổi cấu trúc nền tảng của DNA. Việc bật tắt này phản ứng trực tiếp với môi trường sống, lối sống và những căng thẳng mà chúng ta gặp phải. Và thế là chúng ghi lại dấu vết của sự lão hóa lên chính cơ thể. Các nhà nghiên cứu có một cách ví von rất hay để mô tả về epigenetic. Nó giống hệt như việc chúng ta nhìn xuống một thành phố từ trên cao vậy. Nhìn từ trên máy bay, chúng ta có thể thấy hình dáng thành phố, thấy mức độ phát sáng của đèn đường để đoán xem khu vực nào có sức sống. Nhưng góc nhìn này lại che mất những chi tiết dưới mặt đất. Chúng ta không thể biết cụ thể con phố nào đang nhộn nhịp phát triển hay khu phố nào đang âm thầm suy tàn. Tương tự, dấu ấn epigenetic cho biết cơ thể đang già đi nhưng lại thiếu đi tính đặc hiệu cho từng cơ quan nội tạng. Vậy làm sao để biết được chi tiết từng bộ phận? Để trả lời, chúng ta phải nhắc đến vị thuyền trưởng thực sự của cơ thể, não bộ. Gần đây, một nghiên cứu mang tính đột phá từ Đại học Stanford đã thay đổi hoàn toàn cuộc chơi. Lần đầu tiên, y học có khả năng phóng to vào từng cơ quan cụ thể để đo lường tốc độ lão hóa riêng biệt của chúng. Không còn phải nhìn thành phố từ trên cao nữa, bây giờ chúng ta đã có thể đi dọc từng con phố. Và phát hiện cốt lõi từ Stanford là gì? Bộ não không chỉ là một cơ quan thông thường, mà nó nổi lên như trung tâm chỉ báo quan trọng nhất cho sức khỏe toàn diện. Ý nghĩa thực sự của việc này lớn hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Kết luận gây chấn động nhất chính là não bộ là nhân tố quyết định tuổi thọ thật sự của con người. Nó không đơn thuần chỉ là trung tâm điều khiển nhịp tim hay nhịp thở. Nó nắm giữ chìa khóa tiết lộ những bí mật sâu kín nhất về khả năng phục hồi, sức dẻo dai và khả năng chống chọi với bệnh tật của toàn bộ phần còn lại của cơ thể. Một bộ não có tuổi sinh học trẻ trung sẽ giúp cơ thể kiên cường hơn. Ngược lại, một bộ não lão hóa nhanh chóng sẽ kéo theo sự suy sụp của toàn bộ hệ thống. Thật sự đáng kinh ngạc.
Thử nghĩ xem tiềm năng của phát hiện này lớn đến mức nào. Nếu y học có thể sử dụng những thước đo này để phát hiện sớm các dấu hiệu lão hóa bên trong não, thì lợi ích mang lại là vô hạn. Nó mở ra hy vọng khổng lồ trong việc ngăn chặn từ trong trứng nước những căn bệnh tàn phá hệ thần kinh như Alzheimer từ rất lâu trước khi chúng bộc lộ triệu chứng. Việc hướng tới một cuộc sống không chỉ dài hơn về số năm mà còn thật sự minh mẫn và chất lượng đang trở nên khả thi hơn bao giờ hết. Tất cả những đột phá này đang vẽ ra một viễn cảnh tương lai vô cùng tươi sáng cho công cuộc chống lão hóa. Mọi người hãy tưởng tượng về một tương lai không xa nhé. Nhờ phân tích tiên tiến, các bác sĩ có thể biết chính xác cơ quan nào trong cơ thể chúng ta đang già đi với tốc độ bất thường. Nhờ đó, họ sẽ có những can thiệp y tế nhắm trúng đích, kịp thời bảo dưỡng và làm chậm lại quá trình lão hóa của riêng cơ quan đó. Trong tương lai đó, tuổi thọ sẽ không còn bị bó buộc bởi số năm sinh tồn lơ lửng nữa mà được đánh giá bằng chính khả năng tái sinh và mức độ dẻo dai của từng tế bào trên cơ thể. Quả thực là một hành trình phân tích đáng kinh ngạc. Có thể thấy, khoa học đang trao cho nhân loại một đặc quyền chưa từng có, khả năng nhìn thấu chiếc đồng hồ đang chạy ẩn sâu dưới làn da. Nhưng có một câu hỏi mà tất cả chúng ta đều phải tự suy ngẫm, đó là khi công nghệ đã thực sự sẵn sàng, liệu tâm lý con người có đủ can đảm để đối mặt và đọc chính xác thời gian trên chiếc đồng hồ sinh học của chính mình hay không? Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích hôm nay. Hẹn gặp lại trong những chương trình thú. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.